Hello các bạn của Frank. Khi nhắc tới món Thái thì hai món Pad Thái và Tom Yum đã không còn quá xa lạ với các bạn phải không? Nhưng có lẽ bạn ít biết tới món Pad Xi Iểu, họ hàng không xa của Pad Thái. Với hương vị thơm nồng của nước tương và cách làm đơn giản, có thể nói Pad Xi Iểu là món ăn nhanh tuyệt vời dành cho các bạn có cuộc sống bận rộn. Nào, các bạn cùng Frank vào bếp nhé. Alright, sau khi rửa cải rỗ xong, chúng ta sẽ băm một chút tỏi. Vì cải rỗ có phần thân khá là dày nên chúng ta sẽ cắt mỏng để khi nấu sẽ mau chín hơn. Còn phần lá các bạn cứ cắt to một chút vì khi nấu rau sẽ bị teo lại. Nguyên liệu tiếp theo là thịt bò. Các bạn cũng có thể dùng thịt gà, thịt heo, hải sản tùy theo ý thích nhé. Frank chỉ ướp đơn giản với một chút nước tương. Còn thật chi tiết Frank sẽ để dưới phần mô tả như mọi khi nhé. Phần nước sốt sẽ gồm có dầu hào, nước tương, hắc xì dầu và đường. Hắc xì dầu các bạn nên dùng loại của Thái thì nó sẽ sánh và ngọt hơn. Nếu như không tìm thấy thì cũng có thể dùng Kicap Manis hoặc sử dụng hắc xì dầu thông thường và cho thêm đường. Vậy là ta đã chuẩn bị xong các nguyên liệu cần dùng rồi. Quá đơn giản phải không các bạn? Giờ qua bếp nấu thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ xào thịt bò. Đợi cho chảo nóng ta sẽ cho thịt vào. Sau khi thịt bò chín tầm 80% và lên màu đẹp ta sẽ lấy ra. Cho vào tỏi băm và một chút tóc mỡ nếu như các bạn thích. Khi tỏi bắt đầu thơm, ta sẽ cho vào một quả trứng. Tiếp đến là cải rỗ. Khi cải rỗ đã chín thì cho hủ tiếu vào. Đối với Pad Xi Iểu thì các bạn nên dùng loại hủ tiếu sợi bự một chút nha. Giờ thì cho sốt vào thôi. Khi hủ tiếu đã thấm gia vị và hơi cháy xém thì cho thịt vào, đảo đều, vậy là xong rồi.
Rất là đơn giản nhưng hương vị thật sự rất là tuyệt vời luôn các bạn ơi. Có thể nói đây là món Thái ưa thích nhất của Frank. Hy vọng các bạn sẽ làm thử công thức này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở tuần sau. Bye bye.